Ở cuối tập 118, sau khi Tiêu Viêm đi tới Đan Thành và bị thần nhàn gây sự, anh ấy đã liền tẩn cho tên kia một trận khiến hắn ta vô cùng cay cú. Làm xong, trở về phòng nhờ Thiên Hỏa Tôn giả phá giải ấn ký, Tiêu Viêm đã có được dựng linh phấn trần, chỉ dùng một viên, cảnh giới linh hồn đã liền gia tăng. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã được Diệp Trọng trưởng lão dẫn tới một tòa đại diện thuộc nội vực Đan Thành. Hiện giờ, Diệp gia đang có nguy cơ bị khai trừ khỏi ngũ đại gia tộc. Vì vậy, đám người Tiêu Viêm trở thành trung tâm sự chú ý của những tên gia hỏa đến từ tứ đại gia tộc là Tào gia, Đan gia, Bạch gia và Khâu gia. Tiếng bàn tán xôn xao của đám người này khiến trong mắt Diệp Trọng cũng hiện lên vẻ cay đắng, nhưng ông cũng chỉ có thể nuốt cơn giận vào trong. Trên đường đi, ông chậm rãi giới thiệu cho Tiêu Viêm biết thông tin về các nhân vật đứng đầu của tứ đại gia tộc. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng chậm rãi đảo mắt nhìn xung quanh. Lúc này, các gia tộc khác cũng lần lượt dẫn người của mình tiến vào đại sảnh. Đến khi người của Tào gia xuất hiện, bọn họ liền lập tức trở thành tâm điểm của sự chú ý, bởi trong đám người đó có một nữ nhân tên Tào Dĩnh, nàng là thiên tài được coi là có khả năng giành được quán quân trong đan hội lần này. Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ liếc nhìn về phía cô gái kia thì thấy đám người của Đan gia và Bạch gia đã đi tới và cùng người của Tào Dĩnh nói chuyện. Thế nhưng, ánh mắt của đám người Tào gia lại đột nhiên hướng về phía Tiêu Viêm với địch ý cực lớn. Hiển nhiên, Tào Đan đã đem chuyện lúc trước nói ra. Tuy nhiên, cũng đúng lúc này, ở vị trí trung tâm, một vị lão nhân xuất hiện lớn tiếng nói: "Tất cả đã đến đủ rồi chứ? Lần khảo hạch này do ta chủ trì, các vị có ý kiến gì hay không?" Thị trưởng lão, lấy thân phận và địa vị của ngài ở Đan Tháp thì còn ai dám nghi ngờ. Nhà đầu kia thật dẻo miệng, ta đã già, xương cốt nào có thể chịu nổi. Thời gian không còn nhiều, mời những người tham gia khảo hạch của ngũ đại gia tộc tiến vào sân đi. Lời của ông vừa dứt, 5 người đại diện trong ngũ đại gia tộc chậm rãi đi ra, rồi xếp thành hàng ngay ngắn, đứng trước mặt thị trưởng lão. Sau đó, mọi người lần lượt hành lễ, rồi giới thiệu về thân phận của mình. Đến lượt Tiêu Viêm, anh ấy cũng chấp quyền nói: "Tiêu Viêm, đại biểu Diệp gia, bái kiến thị trưởng lão. Là Tiêu Viêm, người nổi nhất thời gian qua hay sao? Chỉ là mấy chuyện nhỏ, sao lọt vào mắt của thị trưởng lão được?" Nghe vậy phía xa, Bạch Ưng mỉa mai nói: "Ngay cả người của Bạch gia ta, ngươi cũng dám ra tay, rõ ràng là không để ai vào mắt." Thay thế, vị lão nhân kia coi như không nghe thấy gì, lập tức nghiêm trọng lên tiếng nói: "Nếu tất cả không có vấn đề gì nữa thì khảo hạch bắt đầu. Khảo hạch của chúng ta chia làm 3 hạng mục. Mục đầu tiên chính là trắc hồn. Các ngươi đưa lực lượng linh hồn vào bia đá này, chỉ số hiển thị chính là số đo lực lượng linh hồn của ngươi. Chỉ số này Đan Tháp gọi là hồn trị." Nghe vậy, mọi người gật đầu. Ngay sau đó, lần lượt từng người cũng liền tiến lên. Đầu tiên là người của Khâu gia. Sau khi ngưng tụ lực lượng linh hồn vào bàn tay, hắn ta liền đánh mạnh vào cây cột, năng lượng liền tỏa ra, chỉ số liền hiện ra con số 707. Theo sau là người của Bạch gia, thân thể Bạch Ưng cũng liền trùng xuống, sau đó lao thẳng về phía trước tung quyền. Nháy mắt sau, ánh sáng trên thân cột lóe lên, sau đó dừng lại ở con số 785 điểm, khiến tất cả mọi người kinh ngạc. Người tiến lên tiếp theo chính là Tào Hưu, giống như hai người trước, khi Tào Hưu đánh quyền lên cây cột, con số cũng dừng lại ở 846 điểm, gọi là linh hồn lực lượng cao thâm. Kế tiếp là Đan Hiên, hắn cũng tung quyền cây cột liền phát sáng, chỉ số liền hiện lên 903 điểm, con số này khiến tất cả mọi người đều phải thất kinh. Cuối cùng là Tiêu Viêm, tất cả mọi ánh mắt hết thảy đều đã đổ dồn về phía anh ấy, còn Tiêu Viêm chậm rãi tiến lên, hắn nhắm chặt hai mắt rồi mở nhẹ ra, khi năng lượng linh hồn lên tới đại thịnh, thân hình phóng lên phía trước, Tiêu Viêm liền một chưởng đập mạnh vào thân cột, khiến nó lóe lên ánh sáng xanh chói lóa, con số hiện lên đã vượt qua 1000 điểm. Chứng kiến một màn này, vị lão nhân kia giật mình, năm đó Tào Dĩnh cũng từng phát ra dị tượng như thế. Tuy nhiên, mức độ linh hồn phong bạo lúc đó tỏa ra vẫn còn kém so với Tiêu Viêm hiện tại. Thay thế, Tào Dĩnh giật mình, nàng không ngờ Tiêu Viêm ẩn giấu sâu như vậy. Tới đây, nàng lẩm bẩm nói: "Thú vị, từ trước tới nay ta không thể nào nghĩ tới trong nhân gian còn có nhân vật cỡ này, cuộc chiến này bất ngờ rồi đây." Tại chỗ ngồi Diệp gia, Diệp Trọng cùng Hân Lam vẫn luôn căng thẳng lúc này như chút được gánh nặng. Bất chợt thở phào một hơi, Diệp Trọng run lẩy bẩy nói: "Diệp gia, chúng ta được cứu rồi." Còn phía xa, thị trưởng lão thấy Tiêu Viêm như vậy, ông hiểu thanh niên này ít nhất cũng là thất phẩm cao cấp. Sau một hồi tĩnh lặng, thị trưởng lão cười cười nói: "Không tệ, không tệ, linh hồn khảo thí kết thúc, xếp thứ nhất là Tiêu Viêm." Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng chỉ mỉm cười đáp lễ. Tuy nhiên, vừa lui ra phía sau, đột nhiên quay đầu nhìn lại, trong tầm mắt Tiêu Viêm, Tào Dĩnh đã theo sát. Lúc này, Thịnh lão lại nói tiếp: "Các vị, khảo hạch tiếp theo gọi là khống chế linh hồn. Hạt châu này chế tạo từ hồn cương, gọi là đoán hồn châu. Khi khảo thí bắt đầu, các ngươi dùng linh hồn lực khống chế những viên đoán hồn châu này, người nào tiếp được nhiều nhất sẽ thắng." Dứt lời, trên trần nhà hiện ra vô số viên thiết châu màu vàng rực rơi xuống như mưa rào. Thấy vậy, lần lượt từng người tiến lên, họ liền dùng tinh thần lực phóng ra để thu lấy những hạt châu kia lại. Nhất thời, từng đạo năng lượng đủ màu sắc phóng ra, làm nơi đây trở nên vô cùng khẩn trương. Ai ai cũng đều cố gắng tranh thủ thu lấy nhiều hạt châu nhất. Cuối cùng là Tiêu Viêm, đứng trước những viên hạt châu kia, một ngọn lửa màu xanh trên người anh ấy cũng xuất hiện. Sau đó, nó liền ngưng tụ thành một bàn tay khổng lồ không khách khí, chụp lấy những khối tinh cầu trước mắt. Cứ như thế, toàn bộ 93 viên đều bị anh ấy thu lại. Và dĩ nhiên không có gì bất ngờ khi Tiêu Viêm là người giành được nhiều hạt châu nhất, còn đám người kia thì bị anh ấy bỏ xa ở phía sau.
Tới đây, mọi người kinh ngạc vô cùng, nhất là Tào Dĩnh. Cô ta biết lần này Tiêu Viêm đã ẩn tàng thực lực, bởi vậy khóe miệng liền nở một nụ cười nhẹ. Phía xa, thị trưởng lão cười nói, qua vòng thứ 2, hạng nhất vẫn thuộc về Tiêu Viêm, kế tiếp chính là vòng thứ 3. Vòng này rất đơn giản, 5 người các ngươi dùng linh hồn công kích giao thủ với nhau, người nào có thể trụ lại cuối cùng liền là người thắng cuộc. Nghe thế, 5 người liền gật đầu. Vừa chuẩn bị bắt đầu thì Tào Dĩnh đột nhiên cất lời nói, thị trưởng lão, Tào gia muốn thay người có được không? Xin ngài yên tâm, ta chỉ là muốn thử một chút mà thôi. Trầm ngâm một lát, thị trưởng lão chuyển hướng nhìn Tiêu Viêm. Thấy vậy, hắn hiểu ý đáp, Tào Dĩnh tiểu thư đã nói như vậy, nếu Tiêu Viêm không đón tiếp thì quả thật mất mặt. Nghe một lời này, Tào Dĩnh khẽ mỉm cười, sau đó nàng liền phóng người vào sân thi đấu. Nhìn tất cả đã sẵn sàng, thị trưởng lão lớn tiếng hô lên, nếu đã không có vấn đề gì, tất cả chuẩn bị, khảo hạch bắt đầu. Tiếng hô vừa dứt, chỉ trong nháy mắt, 5 luồng linh hồn lực liền bùng phát, từng đạo ánh sáng đầy màu sắc tỏa ra. Ánh mắt mọi người lúc này dồn về phía Tào Dĩnh, nương theo bàn tay nàng khẽ động, trên đỉnh đầu liền xuất hiện một luồng hồng quang, hóa thành một con phượng hoàng đỏ rực khổng lồ, lơ lửng giữa không trung, rồi lao về phía Tiêu Viêm. Thấy thế, Tiêu Viêm cũng liền ngưng tụ linh hồn lực lượng vào nắm đấm trên tay, đến khi con phượng hoàng kia lao tới, màu xanh thâm thúy trên nắm đấm cũng liền tung ra, đánh thẳng vào thân ảnh màu đỏ. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ chấn động cũng liền bạo phát, hất bay đám người Khâu gia cùng Đan gia ra ngoài. Trước tình thế ấy, Bạch Ưng lựa chọn công kích Tiêu Viêm, thế nhưng đáng tiếc, tên gia hỏa này liền bị Tiêu Viêm một quyền chấn bay. Lúc này chỉ còn lại 2 người. Tào Dĩnh nhìn Tiêu Viêm cao hứng nói, hiện tại chỉ còn ta và ngươi, chỉ cần kế tiếp ngươi có thể đón được 3 linh hồn trưởng ấn, ta liền rời khỏi sân khấu. Ngươi muốn chiến tiếp hay bỏ cuộc? Nghe vậy, Tiêu Viêm liền gật đầu khẽ đưa tay ra rồi đáp, Tào Dĩnh tiểu thư, mời. Được, vậy thì ta bắt đầu đây. Dứt lời, từ trên người Tào Dĩnh lại một lần nữa linh hồn lực lượng bạo phát, hóa thành một quả cầu năng lượng. Chưa dừng lại, quả cầu năng lượng kia bất chợt bùng cháy, rồi bay lên không trung, hóa thành một cái thủ ấn kỳ dị. Tới đây, Tiêu Viêm kinh ngạc, trầm mặc một hồi, anh ấy mới nhớ loại công kích linh hồn này được gọi là hồn kỹ. Còn Tào Dĩnh thấy Tiêu Viêm như vậy, cô ta nhoẻn miệng cười nói, hồn kỹ của ta uy lực không kém, Tiêu Viêm tiên sinh cẩn thận, hồn truyền trường ấn. Dứt lời, từ trong trận đấu kia, một cái thủ ấn đã liền phóng thẳng về phía Tiêu Viêm. Đối diện với nó, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng ngưng tụ lực lượng vào nắm đấm trên tay. Sau đó, một quyền liền đánh ra hung hăng cùng thủ ấn kia va chạm. Trong khoảnh khắc hai người đánh vào, Tiêu Viêm liền bị chấn bay lùi về phía sau, tuy nhiên vẫn không có chút thương tổn nào. Tới đây, Tào Dĩnh lẩm bẩm nói, tên này quả nhiên không đơn giản, nói không chừng tại đan hội lần này, hắn cùng đan thần sẽ là đối thủ chính của ta. Nghĩ tới đây, thủ ấn trên người Tào Dĩnh lại biến đổi. Từ trên cái trận đồ màu đỏ kia bất chợt lại xuất hiện một con chim tước đỏ rực. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng mau chóng thi triển ra dị hỏa của mình. Vừa làm, anh ấy vừa quan sát hồn kỹ của Tào Dĩnh thì như lĩnh ngộ ra được điểm mấu chốt. Còn Tào Dĩnh, cô ta rất nhanh đã gầm lên, con chim đỏ rực theo cái chỉ tay liền lao thẳng về phía Tiêu Viêm. Đối diện với nó, Tiêu Viêm ngưng tụ lại lực lượng vào nắm đấm, lại một chưởng nữa đánh ra hung hăng cùng chim tước va chạm. Khoảnh khắc va chạm, âm ba giống như sóng thần bùng phát, đẩy mạnh Tiêu Viêm lùi lại, thân hình trao đảo một chút mới dừng lại, sau đó nói, đến tiếp đi. Nghe vậy, sắc mặt Tào Dĩnh hơi đổi, hít sâu một hơi, thủ ấn liền biến đổi. Ngay sau đó, một đạo linh hồn lực kinh khủng màu đỏ thấm chảy mạnh vào trận đồ. Thấy thế, Tiêu Viêm rất nhanh cũng ngưng tụ linh hồn lực rồi biến hóa thành trận đồ. Một cái chưởng ấn cũng liền hiện ra, nhìn nó, Tào Dĩnh khẽ giật mình, tuy nhiên rất nhanh đã khôi phục tâm tình, một đòn toàn lực cũng liền đánh ra. Đối diện với nó, Tiêu Viêm khẽ quát, lạc. Dứt lời, bàn tay Tiêu Viêm đập mạnh lên trận đồ phía trước, một cái chưởng ấn khổng lồ liền lao về phía đối thủ. Trong khoảnh khắc va chạm, nơi đây liền xuất hiện một tiếng nổ kinh người, linh hồn của không ít người đều cảm thấy đau đớn. Sau một hồi, khi khói bụi qua đi, Tiêu Viêm đã ở dưới cái hố sâu tới hàng chục mét. Nhìn Tiêu Viêm như vậy, Tào Dĩnh cười nhẹ nói, 3 chiêu kết thúc, người thắng. Đa tạ Tào Dĩnh tiểu thư đã giương tay, nếu tiếp nhận thêm một chiêu nữa, e là ta không trụ được. Thấy thế, phía xa, đám người Tào gia, nhất là Tào Đan, sắc mặt đã xám xịt lại. Còn Diệp Trọng cùng Hân Lam, hai người thì đang vô cùng kích động, xen lẫn sợ hãi bởi chiến tích của Tiêu Viêm. Đứng đầu trong 3 hạng, thành tích cỡ này, sợ rằng chỉ có Diệp gia trong lúc đỉnh phong mới có thể so sánh được. Còn Tào Dĩnh đang đột nhiên hất mặt nói, người muốn học trộm linh hồn thủ ấn của ta sao? Nghe vậy, Tiêu Viêm chỉ cười trừ. Thấy thế, Tào Dĩnh lại nói, nếu Tiêu Viêm tiên sinh có thời gian, chúng ta có thể trao đổi tiếp, ta cũng cần hoàn thiện hơn. Nếu có thời gian thì ta nhất định sẽ tìm Tào Dĩnh tiểu thư luận bàn. Đàn hội sắp cử hành rồi, hy vọng đến lúc đó có thể gặp lại ngươi ở đàn hội. Dứt lời, nàng xoay người bước ra ngoài đại điện. Còn Tiêu Viêm, anh ấy nhìn nữ nhân kia một lần rồi cũng xoay người đi. Đến đây thì hết tập 119/5 Đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.